nay là thứ tư ngày 10 tháng 9. Sáng nay trời đẹp, không nóng. Tháng 9 mà. Thế nhưng mà nhìn hôm qua từ Bắc Hải đảo quay về Tokyo, Đông京vẫn còn nóng quá. Sau khi Đông京ga Shinagawa cảm thấy rất nóng, thì nữa là sauna. Chắc Hoang, thành phố Chắc Hoang, nhiệt độ cao nhất là chắc là 28 độ C. Mặc dù nếu bị nắng thì cảm thấy nóng, nhưng mà khi vào bóng dây cảm thấy mát mẻ. Chắc Hoang là Sapporo. Chủ hàng được gọi là Chắc Hoang. Bắc Hải đảo thì Hokkaido. Tối qua về nhà khá là muộn, bởi vì chuyến bay của tôi bị trễ rồi, nên sau đến sampai Haneda không thể kịp tàu điện cuối, cho nên từ ga Komagome bắt taxi. Mất tốn tiền nhiều rồi. Không có cách nào khác. An toàn phải về thì ok. Thế nhưng mà mình đang ở Chắc Hoang. Không sức khỏe lắm. Hiện nay thì hầu hết là hồi phục rồi. Quan trọng nhất là sức khỏe nha, là bắt trẻ lúc nào, khi nào cũng giống nhau. Bắt trẻ lúc nào cũng ổn giống nhau. Sức khỏe là quan trọng nhất. Đến công viên rồi, bắt đầu nhé.